Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Quê Diễm ở Biên Hòa, Đồng Nai có một món bánh mì rất là ngon mà Diễm thấy cũng ít có chỗ nào bán. Đó là bánh mì gà. Ổ bánh mì tròn nè, nhận bên trong là gà giống như mình làm chà bông vậy đó. Rồi có thêm cà chua của hành tây và đặc biệt là nước sốt bơ, rất là ngon luôn. Thì làm chà bông gà ở bên nước ngoài không có dễ, tại vì mình mua thịt gà nó không có được tươi đó. Thì mình làm sao để cho nó cũng bông và nó cũng ngon. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món chà bông gà và bánh mì gà này với Diễm nha. Diễm đi chia sẻ cách làm chà bông gà trước. Thì thịt gà mình mua ở trong siêu thị bên đây nó đóng hộp sẵn như vậy, là thịt ức gà nha. Một hộp là 1,1 kg và mình nên lựa cái hạn sử dụng của cái hộp thịt gà càng lâu thì càng tốt, chứng tỏ là thịt nó tươi. Thịt tươi thì khi mà mình làm mình xé ra nó không có bị nát và bị rụng. Ở đây Diễm có củ hành tây ha, thì một củ hành tây như vậy mình cắt ra làm 4. Để bây giờ mình chuẩn bị một cái nồi đó, mình lót củ hành tây vào. Và cái nồi đó mình lựa làm sao cho để vừa 1 kg ức gà, 1 kg là 4 cái. Thì mình cần ở đây là 2 cái củ hành tây ha. Rồi Diễm xếp ức gà vào nè. Công thức này làm 1,1 kg hoặc là 1 kg ức gà đều được. Bây giờ mình bắt cái nồi thịt gà này lên bếp, đậy nắp lại và mình mở lửa lên. Tùy cái bếp nhà mình nha, mình để lửa trung bình hoặc là trung bình thấp cũng được. Nếu mà thịt gà mình ở Việt Nam mà thịt gà tươi luôn á, thì Diễm thấy mình nên cho tí xíu nước để mình nấu nó không bị khô. Còn thịt gà bên đây nó nước nhiều lắm nên Diễm không có cho nước. Và mình nấu ở cái lửa trung bình này trong khoảng thời gian là 20 phút. Đó, khi mình thấy nhiệt bắt đầu nó nóng rồi thì thịt gà nó sẽ ra nước và củ hành tây cũng vậy. Sau 20 phút á, thì Diễm sẽ mở ra và bây giờ mình trở cái miếng ức gà cho nó chín được kỹ hơn. Sau đó mình sẽ lấy nắp mình đậy lại và mình tiếp tục mình nấu thêm khoảng 10 cho tới 15 phút nữa. Thì sau 10 phút á, Diễm sẽ mở ra Diễm kiểm tra. Tại vì á, thịt gà này mình đừng có nên nấu cho nó chín quá, hoặc là nấu nó chưa chín á, thì mình làm cũng bị bở, bị nát thịt. Diễm xé ra thử, Diễm thấy bên trong thịt nó còn màu hồng nè. Vì vậy mình đậy nắp và mình nấu thêm ha. Mình nấu thêm khoảng 3 phút cái mình mở ra mình kiểm tra nữa. Mình thấy nó chín kỹ rồi thì mình nhắc khỏi bếp, mình đừng có nấu lâu quá là được. Nhắc khỏi bếp thì mình vớt thịt gà ra ha, mình để đây cho nó ráo. Tại vì mình để ở trong nồi thì cái hơi nước á, nó sẽ động lại và làm thịt gà nó ẩm hơn. Mình làm nó lâu khô lúc mà mình sấy đó. Mình để ở đây cho thịt gà nguội khoảng 2-3 phút nha, chỉ 2-3 phút thôi. Cho nó nguội chút xíu rồi mình cho vào trong một cái túi ni lông nè. Và bây giờ mình dần cái thịt ra. Diễm dùng cái búa này là cái búa dần thịt và mình dùng cái mặt láng chứ không phải là cái mặt nó có những cái răng cưa nha. Mình dần cho thịt nó vừa dẹp ra là được, đừng có dần lâu quá thì cái thịt nó bị nát đó, khi mà mình sấy nó cũng không có được nguyên sợi. Như vậy là được. Để Diễm quay kỹ cho mình xem. Đó, cái miếng thịt gà như vậy ha. Vừa kéo sợi ra như vậy nè, mình đừng có dần cho nát miếng thịt. Và chỗ nào mình thấy nó có gân á, hoặc là cái gân máu á, thì mình lấy ra mình bỏ. Sau đó mình có thể xé bằng tay hoặc là mình dùng cái máy đánh trứng đó, mình sẽ đánh cho thịt gà nó tơi thành sợi ra. Và Diễm lưu ý là mình đánh nhanh nha, chừng 10 cho tới 15 giây thôi. Tại vì Diễm làm á, 2 lần thì Diễm thấy nếu mà Diễm đánh nhuyễn quá thì khi mà mình sấy á, thịt gà nó dễ bị nát. Và mình bật cái máy tốc độ thấp nhất ha. Nếu mà mình có thời gian á, thì Diễm thấy mình xé sợi bằng tay á, sẽ đều hơn. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp nè, Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn, 15 g hành tím mình cắt ra thành từng lát nha, 10 g tỏi thì Diễm lột vỏ và mình đập ra cho nó dập. Rồi bây giờ mình mở lửa trung bình và mình phi cho hành tỏi này nó thơm. Để mình lấy cái dầu hành tỏi đó, mình pha cái nước sốt đó thì ướp vào chà bông nó thơm, nó ngon hơn. Mình phi nó vừa vàng là được ha. Rồi bây giờ mình vớt cái hành tỏi này ra. Sau đó mình mới cho vào 60 g nước mắm. Cái nước mắm này Diễm xem á, thì cái độ đạm của nó là 22%. Đường thì mình cần 15 g. Bột nêm gà là 10 g.
Rồi mình khuấy cho bột niêm gà đường nó tan trong nước mắm ha. Mình cũng có thể bắt lên bếp mình nấu tí xíu. Bây giờ bên Diễm là mùa thu trời lạnh á, nên Diễm không muốn nấu nó hôi nhà. Đó, rồi mình cho cái hỗn hợp nước sốt này vào trong cái thịt gà mình đã xé. Rồi đeo bao tay vào đó, mình nhẹ nhàng, mình trộn cho cái nước này nó thấm đều trong thịt gà. Rồi mình bắt lên bếp và bắt đầu mình sấy nha. Làm chà bông á, chắc cực nhất là cái lúc sấy này thôi. Mình sẽ để lửa trung bình ha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để đầu tiên là số 5. Nếu mà mình thấy yếu quá thì mình có thể tăng lên số 7. Làm sao cho mình lúc mà mình sấy đó mình cứ trộn đều như vậy. Dùng 2 đôi đũa ha. Và thấy cái hơi nước nó tỏa lên. Nếu mà mình thấy cái miếng thịt gà nào to thì mình xé ra. Và sau khi mình sấy khoảng cỡ từ 40 cho tới 45 phút á, thì mình thấy thịt gà bắt đầu nó khô như vậy. Tức là nó không phải thiệt là khô, nó vẫn còn cái độ ẩm ha. Đó, nó mềm. Thì bây giờ mình sẽ hạ cái lửa xuống nhỏ nhất và mình đeo bao tay vào, bắt đầu mình chà. Cái cách này thì Diễm được chị Xuân Võ chia sẻ đó, Diễm thấy rất là hay. Mình vò kiểu như mình giặt đồ vậy đó, thì cái chà bông tự động nó sẽ bông lên. Thịt gà bên đây do đã giữ lạnh nhiều ngày rồi đó, vì vậy mình làm không thể nào bông như là thịt tươi ở Việt Nam được. Nhưng mà như vậy Diễm thấy cũng rất là ngon rồi, nó không có bị nát và nó cũng còn sợi. Mình đừng có giò nhiều quá hoặc là mình sấy khô quá thì nó sẽ bị nát nha. Như vậy thì Diễm thấy được nè. Đó, và mình nhắc khỏi bếp. Diễm có cân lại thì 1,1 kg thịt ức gà mình sẽ thu được 500g chà bông như vậy. Vậy là mình làm xong chà bông rồi. Bây giờ mình đi làm bánh mì cốc hay là bánh mì tròn. Diễm có một cái chén nhỏ mình chuẩn bị ở đây. Tiếp theo Diễm có sữa 60g và Diễm cho vào trong lò vi sóng đó, Diễm bật lên 25 giây. Lò của Diễm là 750W thì mình sẽ được cái sữa ấm ha. Mình dùng sữa ấm để mình làm cho men nó nở được nhanh hơn. Tiếp theo Diễm có 4g đường. Rồi bây giờ mình khuấy cho đường nó tan trong sữa, thì trong cái thời gian mình khuấy đó sữa nó cũng nguội tí xíu. Và trước khi cho men mình luôn kiểm tra để ngón tay vào mình thấy vừa ấm là được, không có nóng nha, nóng sẽ làm cho men nó bị chết. Diễm có 2 gram men nở không cần kích hoạt. Diễm dùng men hiệu này, mình dùng men lạc làm bánh mì là được nha. Diễm lấy cái đồ khuấy bột nè, Diễm khuấy cho men nó thấm với sữa, không cần tan. Rồi mình cân ra 50g bột mì. Diễm dùng bột mì này cái hàm lượng protein của nó là 12%. Cái gói này mà Diễm dùng, nếu mà mình có bột mì mà protein 13% hay bột bánh mì thì mình làm cái bánh nó lại càng nở to hơn. Mình khuấy cho cái hỗn hợp bột nó sệt như vậy và nó mịn nó không có bị vón cục nha. Rồi mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy kín lại và mình để bột nghỉ ở nhiệt độ phòng 30 phút. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những nguyên liệu khác. Diễm cân ra 450g bột mì, cái hàm lượng protein cũng là 12%, 4g muối nhuyễn, 4g đường, đường cũng đường cát nhuyễn luôn nha. Và 4g men nở mình cho ra riêng một góc, rồi mình lấy cái đồ trộn bột đó, mình lắp men lại. Sau 30 phút thì cái bột nó đã nở được như vậy. Mình thấy là nó nở, nó căng mịn tròn lên như vậy ha. Rồi mình cho hết cái hỗn hợp bột cái này vào trong bột khô luôn. Chất lỏng cho công thức bánh mì này thì Diễm sẽ dùng trứng và nước. Trứng thì mình đập ra và mình cân, thì cái trứng này Diễm cân được 58g và Diễm thêm nước vào, làm sao cho tổng cộng cái lượng trứng cộng với nước là 250g. Còn nếu mà mình không có dùng trứng thì mình cứ đong 250ml nước là được ha. Diễm cho thêm vào đây 12g dầu ăn, 15g nước cốt chanh. Mình dùng nước cốt chanh xanh hay là nước cốt chanh vàng đều được. Nước cốt chanh nó giúp cho cái bột nó nở nhanh và xốp hơn. Mình cho hết cái hỗn hợp chất lỏng này vào trong bột luôn. Rồi mình lấy cái khuây phết bột đó, mình trộn lên cho tới khi mình thấy không còn bột khô nữa. Mình trộn như vậy giúp cho mình nhồi được nhanh và dễ dàng hơn. Diễm nhồi bằng máy đó thì mình cứ bật máy tốc độ nhỏ nha. Máy Diễm cái công suất là 1700W thì Diễm để số 1.
Nếu mà cái máy mình cái công suất thấp hơn thì mình nên để số 2, số 3. Và mình nhồi ở cái tốc độ thấp này trong khoảng thời gian là 20 phút. Cái bột này khi nhồi thì mình thấy nó róc khỏi cái thành của cái thao nhồi bột rất là nhanh. Nhưng mà khi mà mình cầm lên á, mình sẽ thấy nó hơi dính tay tí xíu. Đeo bao tay hay là không đeo bao tay Diễm thấy nó cũng dính, nhưng mà nó dẻo và nó tạo thành khối, mình kéo bột lên được. Rồi bây giờ mình túm bột lại hoặc là mình đập bột tí xíu thì mình thấy cái khối bột nó sẽ săn lại và nó không còn dính vào cái tay nữa. Mình lấy một cái khăn ướt đó, mình đậy lên và mình ủ cho bột nó nở gấp đôi. Thì thời gian cũng tùy cái nhiệt độ nhà mình ha. Mùa hè thì Diễm thấy Diễm ủ chừng 50 phút, nhưng mà mùa đông thì Diễm thấy ủ phải gần 90 phút nó mới nở gấp đôi. Đó, bột nó nở căng mịn như vậy, mình ấn vào nè. Mình thấy rất là mềm luôn. Lấy hết cái khối bột ra ha. Rồi bây giờ mình đi chia bột luôn. Khối bột này thì mình chia ra làm 6 phần bằng nhau, mỗi phần là 140g. Nếu mà mình thích ăn cái bánh nhỏ hơn thì mình sẽ chia bột nhỏ hơn. Sau khi chia bột xong thì mình sẽ túm bột lại cho bột nó mịn. Rồi mình díp cái mí bên dưới lại nè. Và mình sẽ xe cái viên bột cho nó tròn. Cái bánh mì này thì đặc biệt ở chỗ là mình làm giống như là cái bánh mì hamburger, nhưng mà kiểu bánh mì Việt Nam, cái vỏ bên ngoài nó giòn rất là ngon. Sau khi xe bột xong, mình tiếp tục mình lấy cái khăn ẩm đó, mình đậy bột và mình để cho bột nghỉ 15 phút. Nướng bánh mì này thì Diễm dùng cái vỉ nướng có rãnh như vậy. Nếu mà mình không có thì mình dùng cái vỉ thường cũng được, nhưng vỉ có rãnh để hơi nước nó tỏa lên giúp bánh mì nó giòn hơn. Và Diễm cắt một cái tờ giấy nướng bánh nè, mình cắt thêm vài cái lỗ cho hơi nước nó dễ tỏa đều ha. Bột sau khi nghỉ được 15 phút thì mình lấy ra và bây giờ mình túm bột lại thêm một lần nữa. Như vậy giúp cho bột nó nở tốt hơn. Và mình tạo hình nó cũng tròn trịa hơn nữa. Đó. Mình thấy bên dưới nè, nó hở như vậy. Thì bây giờ mình túm lại. Nhẹ nhàng ha. Làm mạnh tay quá thì làm cho cái bánh khi mình nó nở nó không có được xốp lắm. Đó, vậy là xong. Sau khi tạo hình xong hết 6 cái bánh thì mình mang mình đi ủ. Và Diễm thấy mình nên ủ trong lò nướng ha, giúp cho cái vỏ bánh khi mà mình nướng xong nó sẽ giòn và nó mỏng. Diễm lấy một cái chén nè và Diễm cho vào đây nước sôi. Cái chén này thì Diễm cho khoảng 200 cho tới 300 ml nước sôi á. Mình ủ bằng nước sôi để cái hơi nước giúp cho cái vỏ bánh nó được mỏng và cái thời gian mình ủ nó cũng nhanh hơn. Mình để trong lò nướng và mình đậy lò kính ha, mình không cần bật đèn hay là mình bật lò gì hết. Mình cứ để ở đây và mình ủ khoảng 45 cho tới 60 phút. Lò nướng đó mình cần làm nóng trước, vì vậy tùy cái lò nhà mình nha. Lò Diễm 10 phút là nó đã nóng đủ. Thì Diễm 45 phút Diễm lấy bánh ra. Thì cái bánh mình thấy nó nở cũng đạt rồi nè. Nó chưa nở hết mức, nhưng mà như vậy thì mình nướng cũng rất là ổn. Nhưng mà nếu mà mình thích cái bánh nó thiệt là xốp và nó nở to thì mình phải ủ cho nó nở thiệt là to ha. Diễm để một cái dĩ nướng bánh ở bên dưới nè, và mình đi làm nóng lò nướng, 2 lửa trên và dưới không bật quạt, nhiệt độ là 250 độ C, 482 độ F. Khi mà lò nướng nó đã nóng đủ thì mình sẽ lấy nước đó mình phun lên trên bánh. Rồi mình mang bánh mình đi nướng liền luôn nha. Cái vỉ hồi nãy mình để sẵn đó thì bây giờ mình nấu 150 ml nước sôi, mình cho vào, cẩn thận nha, rất là nóng. Rồi mình để cái khay bánh mì vào ở rãnh giữa của lò. Và lúc này mình sẽ hạ nhiệt độ của lò nướng xuống còn 230 độ C, 446 độ F và mình nướng ở cái nhiệt độ này trong khoảng thời gian là 12 phút. Mình bật nhiệt độ cao để khi mà mình mở cửa lò ra đó, lò nó không có bị giảm nhiệt nhiều. Dưới như nhiệt độ mà mình nướng bánh mì này thì Diễm thấy mình nên nướng ở nhiệt độ là 230 độ C. Sau 12 phút thì mình mở cửa lò và mình lấy cái vỉ nước ra, như vậy giúp cho cái bánh mì nó được giòn hơn. Và Diễm lưu ý là ít nhất 10 phút mình mới nên mở cửa lò ha. Mình mở sớm quá thì làm cho cái bánh nó nở không có được tốt. Và bây giờ mình phun thêm một lớp nước nữa lên trên mặt bánh. Như vậy thì giúp cho cái vỏ bánh khi mà mình để nguội nó sẽ nứt vỏ ra, nó giòn và nó mỏng.
Đậy lò lại và mình tiếp tục mình nướng ở nhiệt độ 230 độ C, 446 độ F trong khoảng thời gian thêm 5 cho tới 8 phút nữa, cho tới khi mà mình thấy cái mặt bánh nó thiệt là vàng. Nó vàng thì nó mới giòn được lâu ha. Rồi bây giờ Diễm sẽ trở cái mặt bánh cho cái phần đế bánh nó được chín vàng và giòn. Mình tiếp tục mình nướng ở cái nhiệt độ 230 độ C, 446 độ F này thêm 3 cho tới 5 phút nữa nha. Lúc này mình nên canh tại vì bánh nó rất là mau vàng. Mình nướng lâu quá thì làm cho cái ruột bánh nó khô cũng không có ngon. Bánh lấy ra thì nó chưa có nứt vỏ đâu. Mình sẽ lật bánh lại và mình đợi khoảng chừng 3 cho tới 5 phút thì vỏ bánh bắt đầu nó sẽ nứt ra, rất là giòn luôn. Lúc này mình sờ thì nó cứng lắm. Đây là bánh mà Diễm đã để được 5 phút rồi nè. Đó, mình thấy cái vỏ ha, nó nứt ra và nó mỏng nữa. Và bánh mì ngon nhất là mình nướng xong mình ăn liền, chứ mà mình để 4-5 tiếng hoặc là sang ngày thì nó sẽ hết giòn. Khi ăn thì mình chuẩn bị sẵn những cái nguyên liệu như chà bông nè, và đặc biệt cái bánh mì này nó phải có cái sốt bơ thơm. Thì cái công thức Diễm để cái link ở phần miêu tả video nha. Diễm đã chia sẻ cách làm rất là kỹ. Mình có thể sử dụng hai cái công thức sốt bơ thơm hoặc là cái công thức sốt mayonnaise mà Diễm có chia sẻ trong video bánh pizza mềm cũng rất là ngon luôn. Khi ăn thì mình cắt cái bánh mì ra làm đôi ha. Bánh mì mình đợi cho nó nguội tí xíu thì khi mà mình cho cái sốt bơ vào, cái sốt bơ nó không có bị chảy lắm, Diễm thấy ăn ngon. Sốt bơ Diễm thường làm nhiều và Diễm cho trong cái hũ như vậy. Và khi ăn mình cứ múc ra, mình không có nên khuấy ha. Mình thấy nó vẫn đặc ngon, tại vì có nhiều bạn nhắn cho Diễm là không hiểu sao cái sốt nó bị chảy, bị tách bơ đó. Thì lưu ý là mình không có nên khuấy nhiều. Và sốt bơ thơm này mình phải cho nhiều nha, ăn mới ngon. Hồi xưa mà Diễm với chị Diễm mà mua lúc nào cũng kêu cho thêm nhiều sốt hết. Rồi mình cho thêm cà chua nè và củ hành tây cắt lát. Bánh mì gà hồi xưa thì dùng cà chua xanh, nhưng mà thật ra cà chua xanh nó không có tốt nên Diễm ăn bằng cà chua đỏ nha. Cà chua xanh thì nó giòn, nó ngon hơn. Rồi mình cho chà bông nè, mình cho cũng nhiều chà bông ha. Như vậy thì nó mới vừa vặn, chứ cho ít quá thì nó dễ bị lạc. Rồi mình cho ngò thêm nữa nè. Nếu mà mình ăn cay thì mình cho thêm ớt. Và nước tương thì mình không cần cho nhiều ha, khoảng 1 muỗng cà phê là được, cho nó vừa có vị thôi. Vậy là mình đã xong món bánh mì gà rồi. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được ổ bánh mì thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.